Xuân xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay Xuân xin được chia sẻ cách làm bánh táo nướng ngàn lớp, một loại bánh rất ngon và đẹp mắt. Với công thức đơn giản dễ làm, nếu cô chú, anh chị và các bạn thích thì hãy vào bếp làm cùng Xuân nha. Trước tiên thì mình sẽ chuẩn bị một hình vẽ quả táo với chiều cao là 8 cm và chiều rộng là 10 cm. Sau đó mình sẽ dùng kéo để cắt theo hình vẽ. Tiếp theo thì mình sẽ đi chuẩn bị phần mứt táo. Một quả táo đã được rửa sạch và gọt vỏ. Bổ táo ra làm đôi hoặc làm tư. Cắt bỏ phần ruột cứng và hạt. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ táo ra, còn phần vỏ thì mình sẽ dùng để đun cùng với táo. Cho vỏ và táo vào nồi cùng với 40g đường cát trắng, 10ml nước cốt chanh. Tiếp tục cho vào 250ml nước. Bật bếp ở lửa cao nhất cho đến khi sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ đảo qua và sau đó mình sẽ giảm nhiệt độ xuống mức trung bình và đun cho đến khi gần cạn nước. Mình đun gần cạn nước như thế này là được. Và bây giờ mình sẽ mang táo đi nghiền nhuyễn ra. Mình đun nên để một chút nước như vậy để khi xay sẽ dễ dàng hơn. Để bỏ phần vỏ ra không xay. Sở dĩ mình dùng phần vỏ này để đun với táo là vì nó sẽ làm cho màu mứt sẽ đẹp hơn. Mình thấy dùng máy xay cầm tay này rất là tiện và dễ vệ sinh. Nhưng nếu các bạn không có máy xay này thì các bạn cũng có thể dùng máy xay sinh tố để xay nhé. Sau đó mình cho mứt ra bát để nắp lại và để nguội. Tiếp theo thì mình đã chuẩn bị 2 quả táo đã được rửa sạch. Với loại bánh này thì các bạn nên chọn táo đỏ để làm, vì sau khi nướng xong bánh táo có màu đỏ rất là đẹp. Bổ đôi quả táo ra và loại bỏ phần ruột cứng. Thái táo thành từng lát mỏng từ 2 đến 3mm và giữ nguyên hình dáng của mình táo. Sau đó cho ra một cái tô lớn. Tiếp tục cho vào 40g đường cát trắng, mình rắc đều lên trên bề mặt của táo. Cho vào 10ml nước cốt chanh tưới đều ra xung quanh. Tiếp tục cho vào 10ml rượu trái cây. Và ngoài ra thì nếu các bạn thích, các bạn cũng có thể cho thêm một chút bột quế cũng được nhé. Cho vào thêm 20g bơ. Ở đây mình sử dụng bơ không muối. Mình sẽ bọc kín lại. Dùng que nhọn xiên thành những lỗ nhỏ, sau đó mình cho vào lò vi sóng quay khoảng 2 đến 3 phút. Đây là táo mà mình cho vào trong lò vi sóng với thời gian là 3 phút.
Mình tách táo ra như vậy với mục đích là để đường dễ dàng ngấm vào từng lát táo. Dùng bằng bọc thực phẩm bọc kín lại và để ở nhiệt độ phòng với thời gian từ 3 đến 5 tiếng để đường ngấm vào táo. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bột bánh nhé. Mình sử dụng 60g bơ lạc, đặt lên một lớp màng bọc thực phẩm hoặc là túi bóng kính, gói lại và cán thành một lớp mỏng với chiều cao khoảng 15cm và chiều rộng khoảng 10cm. Sau đó thì mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Để lát nữa khi mà mình cán bột thì mình sẽ sử dụng bơ để cán cùng với bột. Cho vào một cái tô lớn với 200g bột mì đa dụng, 15g đường cát trắng và 2g muối. Sau đó thì trộn đều lên. Cho vào 60g nước lạnh. Trộn đều cho đến khi không còn thấy nước thì tiếp tục cho vào 80g bơ lạnh. Các bạn lưu ý là nếu mà mình không dùng găng để nhồi bột thì mình nên vệ sinh tay sạch sẽ trước khi nhồi bột nha. Mình cứ nhồi như vậy cho đến khi được một khối bột không dính tay là được. Các bạn yên tâm là với lượng nước và lượng bơ như vậy thì bột sẽ không bị nhão hoặc là bị khô đâu nhá. Sau khi nhồi được một khối bột như vậy thì mình sẽ cho ra một lớp bóng kính, bọc lại và cán bột. Cán thành một lớp vuông mỏng và bằng nhau như thế này nha. Và bây giờ thì mình sẽ cho bột vào ngăn mát tủ lạnh để ở đó 1 giờ đồng hồ. Đây là bột của mình sau khi nghỉ 1 giờ đồng hồ thì bột đã đông cứng lại. Và bây giờ thì mình sẽ mang bột ra cán nhá. Đổ lên một lớp bột mì để chống dính. Mình có thể cán bột dài ra khoảng 30cm là được rồi. Sau đó thì mình sẽ đặt miếng bơ lên và gấp 3 lại. Tiếp tục cán bột dài ra và gấp bột làm 3 lần. Trước khi cán bột thì mình nên rắc một chút bột mì. Lớp bột mì này có tác dụng là chống dính này, và đồng thời thì cũng có tác dụng là tạo lớp cho bánh nữa đấy. Mình tiếp tục cán bột dài ra và gập 3 lại. Do giấy bóng kính bọc kín lại và tiếp tục cho vào ngăn mát tủ lạnh và để ở đó 1 giờ đồng hồ. Sau 1 giờ đồng hồ thì mình tiếp tục lấy bột ra cán. Mình cứ cán bột như vậy cho đến khi được khoảng 3 lần là được nhá. Mình đã cho bột vào ngăn mát tủ lạnh nghỉ mát được 3 lần rồi, và đây là lần thứ 4 mình lấy bột ra và cán bột để tạo hình cho bánh.
cán bột thành một lớp mỏng. Với lớp bột mà mình cán được thì mình sẽ làm được 6 chiếc bánh. Tuy nhiên thì còn phụ thuộc vào kích thước bánh to hay bánh nhỏ mà bạn cán bột cho hợp lý nhé. Nếu muốn làm nhiều bánh hơn thì các bạn chỉ việc nhân đôi số lượng nguyên liệu lên là được rồi. Mình sẽ đặt hình vẽ lên mặt bánh, sau đó mình dùng dao tạo hình theo hình vẽ này là được. Nếu lớp bột này mềm ra mà khó tạo hình thì các bạn cũng có thể tiếp tục cho lớp bột này vào ngăn mát tủ lạnh để trong đó khoảng 15 phút, sau đó mang ra tiếp tục tạo hình thôi. Mình sẽ tiếp tục cán phần bột còn lại để tạo hình làm những chiếc lá nhé. Tiếp theo thì mình sẽ dùng đầu ngón tay để ấn phần bột bên trong như vậy để tạo thành một cái vành bên ngoài, để khi mà mình cho phần mứt vào thì mứt sẽ không bị tràn ra ngoài. Dùng dao rạch những đường nhỏ để tạo vân cho lá. Bây giờ thì mình sẽ cho bánh ra khay. Ấn cuống và lá lại. Ngay lúc này thì mình sẽ làm nóng lò nướng với nhiệt độ 200 độ C ở chế độ cả lửa trên và lửa dưới. Mình dùng dĩa để châm những lỗ nhỏ như vậy với mục đích để bánh sẽ được thoát hơi và làm cho vỏ bánh sẽ giòn hơn. Mình quét lên một lớp mứt táo. Màu của mứt táo đẹp như vậy là nhờ vào lớp vỏ bên ngoài. Khi mà mình đun táo mình đã sử dụng lớp vỏ này để đun cùng đó. Chiếc bánh cũng gần hoàn thiện rồi. Bây giờ mình sẽ xếp những lát táo lên thôi. Các bạn nhìn này, đây là những chiếc bánh sắp được hoàn thiện rồi đó. Bây giờ mình sẽ chỉ việc dùng một lồng đỏ trứng gà và 10ml sữa tươi không đường, trộn đều lên và quét lên vành của bánh thôi. Các bạn nên sử dụng những chiếc cọ bé bé xinh xinh như thế này để quét lên viền bánh cho dễ dàng nha. Công đoạn cuối cùng rồi, bây giờ mình chỉ việc mang bánh đi nướng thôi. Trước khi cho bánh vào lò nướng thì bây giờ mình sẽ giảm nhiệt độ lò xuống còn 190 độ C và nướng bánh trong vòng 25 phút. Tuy nhiên, tùy nhiệt độ của mỗi lò nướng khác nhau nên các bạn hãy căn chỉnh thời gian nướng cho hợp lý nha. Các bạn ơi, đây là bánh mà mình vừa nướng xong này. Bánh có lớp vỏ vàng và lớp táo rất là đỏ và đẹp. Nếu các bạn thích ăn ngọt hơn thì các bạn sẽ rắc lên một chút đường bột. Sau đó thì chỉ việc thưởng thức thôi. Vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn cách làm bánh táo nướng ngàn lớp vô cùng đơn giản và dễ làm.
Nếu các bạn thấy video này hay ý nghĩa thì ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.